दूर रह के तू बताए कैसे मेरे दिल में बसा है सारी राहों में तेरी है खुशबू. हाय कैसे Hiện nay thì tàu là phương tiện duy nhất có thể đưa chúng ta đến Hòn Sơn. बेचैनियों में दबी है आरज़ू. Và cũng chỉ có một bến tàu duy nhất có tàu đến Hòn Sơn, đó là bến tàu Rạch Giá. Thế nên lẽ dĩ nhiên, muốn đến Hòn Sơn thì chúng ta phải đến Rạch Giá trước. Bến tàu ở đây à? Đúng rồi, có một chỗ vô một thôi. Mấy đứa ngồi đây được không? Có đồ ăn đầy đủ. Là tàu xuất Bà Đông là bên Trong này. đó hết luôn, cân tất cả tàu gì. Tàu anh chị đâu có nhận cho em. Ở đây nước là 10.000, 15.000, một đồ ăn 30-35. Có để đường không? Út có để sữa thêm không? Tại chỉ của chị là không có đường. Ai uống đường chị bỏ vô thôi. Mẹ là không đường. Đúng rồi. Là sữa tươi bình thường thôi. Chị cho em một cái cam dắt không đường, không đá được. Rồi cam không đường. Không đá luôn được không chị? Được, dạ. Xong cây. Rồi đây. Xôi kìa. Xôi gì? Ăn xôi không? Tôi gì vậy con? Xôi tròn. Xôi bò á. Bò hả con? Cho con một gói. Ủa? Chứ là có tiền mặt không? Có tiền lẻ. Có. Bao nhiêu gói với con? 10.000 gói. Dạ cho con một gói nha. À đúng rồi, đúng là mùi xôi bò này. Ăn thử đi xem ngon hả? Hiểu thêm ngon, ủng hộ cô. Cũng được. Ngon được. Cho con thêm một gói nữa con. Phải được rồi dạ. Khỏi. Từ mấy con. Đúng một xôi quê. Ngon. Ừ. Thơm. Hiện nay thì Rạch Giá có rất là nhiều chuyến xe đi các tỉnh, cho nên mọi người hoàn toàn có thể lựa chọn một hãng xe phù hợp để di chuyển đến Rạch Giá thông qua đường bộ. Ngoài ra thì thành phố Rạch Giá cũng có sân bay riêng, thế nên những bạn ở xa như là ở miền Bắc chẳng hạn, chúng ta có thể bay đến Rạch Giá sau đó đi tàu ra Hòn Sơn một cách dễ dàng. Thì nếu như mà ở xa ở ngoài miền Bắc thì em nghĩ là có thể chọn option là bay tới Rạch Giá trước một ngày, sau đó rồi mình đi tàu ra đây thì cũng ok. Bay thẳng ra đây cũng tốt, tại được cái là ở đây có sân bay, mà nó ít chuyến bay thì mình phải theo dõi. Nhóm tụi mình hiện thời hoàn toàn đều ở Sài Gòn, cho nên tụi mình đã lựa chọn phương án đi xe. Vé xe giường nằm thời điểm tụi mình đi có giá là 350 một người cho một chiều, cộng với tiền vé tàu ra Hòn Sơn là 180 một người nữa. Vì chi, tính cả chiều đi lẫn chiều về, tụi mình tốn khoảng 1,1 triệu một người cho tiền di chuyển. Thế là nói được rồi, chút tập xong mình lên em dạy cơ cho chị, sao em sẽ dùng máy, xong mới đậu tính giác thôi. Xong cái mà mình nói nhưng mà ở đâu mà cái gì có gì mình ở Cali á được luôn á hả? Cái nó tính giác hơi, em giác hơi cho chị. Cái đó là của em, nhưng mà giác hơi xong thì bao lâu nó hết cái giác bầm. Không được, cái đó tới một tuần rồi. Vậy là không được rồi, chị đi chụp hình làm sao mà chị vậy được, không được, chị mặc đồ bỏ vai không. Sau cái nói vậy thôi, em chỉ đi điện cho chị thôi. Đây là có vẻ. Ban đầu thì tụi mình có kế hoạch là đến Rạch Giá sớm, sau đó tìm một khách sạn nhỏ nhỏ, ngủ qua đêm, sáng mai ra tàu sớm cho nó khỏe. Tuy nhiên thì đợt này nhóm mình có một người bạn từ Đức về và thời gian của bạn ở Việt Nam có hạn. Chính vì vậy mà tụi mình đã sắp xếp một kế hoạch ít tốn thời gian hơn. Cụ thể là tụi mình đã book một chuyến xe giường nằm khởi hành từ Sài Gòn vào lúc 11 giờ đêm. Dự kiến thì xe sẽ đến Rạch Giá vào lúc khoảng 5 rưỡi sáng và tụi mình chỉ cần ngồi chờ một chút là đến cái giờ lên tàu luôn. Đi như vậy thì tụi mình chỉ có khoảng 6 tiếng để ngủ. Mặc dù là không quá nhiều nhưng mà nó cũng gọi là ổn. Tụi mình có thể ngủ bù thêm vào cái thời gian ngủ trên tàu. Tuy nhiên trên thực tế chuyến đi thì nó diễn ra hơi khác một chút so với dự tính. Đầu tiên là xe đi đêm cho nên là nó đến sớm hơn rất là nhiều so với cái giờ dự kiến ban đầu. Thật ra là tụi mình đã đáp ở đây là đúng 4 giờ đúng. 6 giờ tàu chạy thì tụi mình sẽ có 2 tiếng để trò chuyện với nhau trước khi tàu chạy. Thành ra thay vì được ngủ 6 tiếng thì tụi mình chỉ được ngủ 4 tiếng là cùng. Và 4 tiếng ngủ đó nó cũng rất là chập chờn. Cái xe nó hơi rung lắc ha. Cái xe nó hơi lắc. Cái xe dàn sóc với cái giường nó không êm ái với mình nghĩ. Nói là đi xe giường nằm Sài Gòn, Rạch Giá, nhưng thật ra tụi mình phải đi tổng cộng 3 chuyến xe, 2 chuyến trung chuyển ở 2 đầu thành phố và chuyến xe chính. Việc di chuyển liên tục như vậy, cộng với cái giấc ngủ vừa ngắn lại vừa không sâu, dẫn đến cái thân xác của tụi mình vào ngày đầu tiên khá là mệt mỏi.
Chuyến này mình đi tính ra là 4 ngày 4 đêm. Tại vì cái đêm đầu tiên là mình dành để di chuyển, nó khá là mệt ở chỗ đó. Nếu như mà mình đi mình dành thêm thời gian nữa và mình ngủ lại Rạch Giá thì chắc là nó sẽ khỏe hơn. Lần sau mà đi thì kế hoạch nó sẽ khác. 5 giờ kém 10 rồi. 6 giờ đúng phải dậy ha? Tàu chạy hả? 6 đúng. 6:35. 6:35 hả? Trời ơi. Là có kéo thêm. Nhưng mà chắc là 6 giờ là mình đi qua đó tà là được rồi nhờ. Tà. Đúng rồi, tại vì nó phải có boarding nữa mà. Mình đang tà. Nó boarding đến 7 giờ hả cô? Đi. Let's go. Mình cùng ra ngoài bến cảng thôi. Ngoài Hòn Sơn ra thì bến tàu Rạch Giá còn có tàu đi Phú Quốc, tàu đi Hòn Nghệ, Nam Du. Cái này đi Phú Quốc được luôn. Còn đây đi Hòn Sơn. Thật ra Phú Quốc là hòn đảo đầu tiên mà mình đi. Và nhắc Phú Quốc á, mình mới nhớ một chuyện, đó là mình cứ đến hòn đảo nào á là mình cứ đòi định cư đó luôn. Hồi đó đi Phú Quốc á, mình cũng nghĩ là mình sẽ về đó làm homestay. Rồi lần đi Phú Quý năm ngoái cũng vậy, mình cũng đòi ở lại đó. Và lần này đi Hòn Sơn cũng không phải là ngoại lệ. Mình mới ở Hòn Sơn có mấy ngày thôi à, là mình đã nghĩ đến cái chuyện sau này mình định cư ở đây thì sao. Để hỏi mua đất ở đây coi. Cho em trả góp. Cái lần đi Phú Quý thật sự tụi mình nhớ đời luôn, tại vì nó rất là say tàu mọi người. Nhưng mà cái lần đi Hòn Sơn này thì nó trái ngược hoàn toàn. Nó là cái tàu nó chạy êm đến nỗi tụi mình không biết là tàu đang chạy luôn. Có thể là cái thời điểm tụi mình đi thì nó cũng khá là phù hợp vì biển nó êm. Nhưng mà cái vị trí địa lý của Hòn Sơn cũng góp phần rất là lớn trong việc khiến tụi mình có một cái hành trình di chuyển mượt mà. Cũng nhờ tàu chạy rất là êm cho nên tụi mình đã có một giấc ngủ rất là ngon ở trên tàu. Và chúng tôi đã cập bến sau 1 tiếng 15 phút 15 phút. đã về. Không may ói. Êm lắm rồi. Em như nhung. Êm như Rồi. Điểm lại một số kinh nghiệm về di chuyển. Thì đầu tiên á, mình nghĩ là mình phải chọn cái giờ đi xe hợp lý hơn để khi lúc tới nơi mình không phải chờ quá lâu. Cái này thì lúc mua vé mình nên hỏi tư vấn cho kỹ. Với lại nếu được thì mình nên mua vé sớm, tại vì mua sớm thì mình sẽ được chọn chỗ tốt hơn. Đi sẽ đỡ rung lắc, đỡ say xe và ngủ ngon hơn. Về hãng xe thì mình thấy là cái hãng xe tụi mình chọn cũng khá là ok rồi. Xe khá mới, chỗ nằm rộng, nhà chờ khang trang, sạch sẽ. Có cả bánh bao bánh giò miễn phí và các loại nước để mình tự phục vụ. Bánh giò. Dạ. Một cái điều nữa là ở trên khoang tàu nó khá lạnh nha mọi người. Trời ơi lạnh đi. Thế nên là dù đi biển thì mình cũng nên trang bị một cái áo khoác. Rồi đó chính là tất cả những cái kinh nghiệm về di chuyển. Hy vọng mọi người sẽ có một chuyến đi êm ru, tốt đẹp. cuối cùng cũng đã tới nơi. Lên homestay thôi. Thì đúng là lên tới đây thì cũng không thất vọng, tại vì thứ nhất là cái home, phải nói cái điểm nhấn là cái home rất là đẹp. Ở ngoài đó cũng giống như mọi người nói thì là nhà ở đây thì xây rất là giống resort. Mỗi góc nhà, mỗi view nhà có những cái view khác nhau. Nhà nó đẹp, rồi thoải mái. Ra là nếu như mà bạn nào mà muốn đi trốn một thời gian đó thì cũng có thể lên đây ở tháng cũng được, ở yên trong cái home này thôi. Thực ra là ở yên trong cái home mà mình tự có những cái hoạt động của mình đó thì cũng ok. Kiếm rủ mình chơi cá ngựa, ủa lộn, cờ vua. Và
cái cuộc sống ở đây nếu như mà cho mình ở lâu hơn nữa thì mình rất sẵn sàng ở lâu hơn nữa. Mỗi ngày ra ngoài đây, ngồi ngay đây cầm cuốn sách, thật ra cầm hoài đọc hoài vẫn chưa đọc hết, tại vì cứ cầm chút xíu là gió mát hiu hiu, chim kêu ríu rít là buồn ngủ. Ê, cây đó cây sabuche, cây nhãn vậy anh Long. Cái này nè. Sabuche lên nè. Mọi thứ nó tự nhiên, nó giống như là nó không có cái gì phải gắn gượng gì hết á, thì mình chỉ cần hòa vô thôi, mình cũng không có phải căng thẳng gì hết, và mình thực hiện cái hoạt động của mình ở đây cũng được, một ngày cũng đủ cơm 3 bữa mà cơm ngon chứ không phải cơm dở. Rau cỏ tự trồng đồ ha, cá bắt đồ, mọi thứ đều rất đúng ok. rồi, cá kiểu mọi sinh vật biển là đánh bắt tự nhiên luôn chứ không phải là nuôi trồng. Cho nên là rất là ok. Cái homestay tụi mình ở có tên là Mango House. Sở dĩ có cái tên này tại vì nhà được xây dựng bên cạnh một cây xoài rất là lớn. Mango House nằm ở lưng chừng núi Mai Thiên Lãnh, và từ homestay á, bạn có thể phóng tầm nhìn ra ngoài mặt biển, vừa được hưởng những cơn gió biển, lại vừa được hít thở cái bầu không khí rất là trong lành của khu rừng trên núi. Thì đó, nói chung là bạn nào muốn đi về nơi có gió đó, đi đến nơi có gió đó thì đó, ở đây nhiều gió lắm. Quản gia của homestay là một cặp vợ chồng. Anh tên là Hiểu, còn vợ tên là Thương. Hai vợ chồng vừa Hiểu vừa Thương này có với nhau 2 đứa con, cùng nhau sinh sống ngay tại homestay, cùng nhau chăm sóc những vị khách, ngôi nhà và cả gia đình của họ nữa. Tối nào cũng được ăn rất nhiều cá ngon, được đánh bắt bằng nhiều hình thức bởi anh Hiểu cùng bạn của ảnh. Hai vợ chồng mình là cứ ở đây xong rồi chăm sóc cái nhà này luôn. Dạ, không có đi đâu được ngoài chỗ này. Ủa nhưng mà mình là người đây luôn hay là mình ở đâu ở đây? Em người Hòa Bình. À, người Hòa Bình. Dạ. À, ok. Thì em thấy ở đây thì cũng hay cho gia đình đó, trẻ con lên đây á, thì nhưng mà có con của anh Hiểu chị Thương thì có bạn bè để chơi, với lại tụi nó được trải nghiệm khám phá thiên nhiên. Mà gia đình thì sẽ hơi khó khăn trong việc di chuyển một chút xíu. Về địa điểm của homestay thì tại vì nằm ở lưng chừng núi cho nên là cái đường đi lên nó không có quá đơn giản. Tuy nhiên lúc đến và lúc về thì mình sẽ được anh Hiểu và Thương hỗ trợ đưa đón và chở các anh Lý theo luôn. Mà nhớ là đi lên Mango House này thì nếu mà các bạn quá cầu kỳ thì mang vali nhỏ thôi, còn không thì được thì vác những cái ba lô thôi. Thì anh chị quản gia thật ra thì họ cũng hỗ trợ mình chở lên chở xuống, nhưng mà cũng khá là vất vả tại vì đường đi khá dốc. Nhớ đi số 1 thôi nha, không đi số nào khác nha. Vâng, Đây là nha. Đi số 1. Được không vậy? Hết ga ấy hả? Hết rồi. Tại mình không biết, nên là mình cũng vác một cái vali nhỏ. Nói là nằm ở lưng chừng núi, thật ra là đường nó đi cũng khá là ngắn và nó không quá dốc. Những ngày ở đây thì hầu hết ngày nào mình cũng đi bộ từ trên núi đi xuống xong đi lên hết. Không, thì thật ra là đi ở đây mà nếu như mà muốn đi xuống dưới để trải nghiệm này kia thì nên chuẩn bị một sức khỏe tốt, thật sự cơ bắp rồi đó, cardio rồi này kia để có sức bền. Thì mình sẽ trải nghiệm tốt hơn, chứ ví dụ như mà mình mệt quá thì cũng không thấy gì vui. Còn nếu như mà Còn không thì đi không đi có xe nhiều máy. sức bền thì Để xe máy đi lên đi thì xuống mình- được. Em quen xuống một hồi đen mới xuống, cứ yên tâm.
Tuy nhiên nếu mà chạy xe máy cái đường này á, thì sẽ cần một người chắc tay một chút. Tại vì chạy lên chạy xuống nó đều phải cần một chút kỹ năng chạy xe. Thôi, sợ gì? Rất sợ quá. Nhưng mà nếu bạn không thích đi bộ và chạy xe máy cũng không chắc, thì bạn có thể nghe theo lời khuyên của Linh. Ở yên ở trên đây cũng được luôn. Nó cũng không chán nữa. Ý là không biết mọi người sao nhưng mà Không chán hợp, thì không thấy chán, không nghĩ là hay ở thêm ngày nữa cũng được. đúng rồi đó. Ở nhà xong rồi Đúng rồi, đi ra đi vô, đi lên đi xuống rồi đó. Không mà Đu leo cây đồ, không có gì ra không chán. không chán thật. mà thực sự cuộc sống ở đây like a dream luôn á. Ừ. Về giá cả thì tâm sự thật là tụi mình được đi miễn phí. Nhưng thật ra tụi mình từ đầu không hề biết là chuyến đi này nó miễn phí mọi người. Đến mãi ngày cuối thì Long, bạn thân của chủ nhà, mới nói tụi mình là chị chủ nhà mời tụi mình. Thế là cuối cùng tụi mình đã gọi là hồi đáp lại lời mời đó bằng vài món quà và một ít chi phí cho anh chị quản gia. Nhưng mà khi mình check sơ qua trên Google á, thì mình thấy giá dao động từ đâu khoảng đó hơn 1 triệu cho đến hơn 2 triệu, tùy vào dung tích phòng. Giống resort. Nhưng mà dịch vụ thì homestay mọc, hoặc là nhiều khi cũng không hẳn là dịch vụ nữa, mà giống như là anh chị bạn bè, người nhà thôi. Vậy ai cũng biết ngồi gần anh. Em, để em quay với anh. Rồi, cho nên lý cục. Thích chưa? Mời. Và nói gì ta? Xong rồi cần cái gì thì nói anh chị giúp đỡ. Hoặc là chỉ đi những cái tour này tour kia. Bây giờ mình đi xuống núi, xong rồi mình hướng ra phía ngoài cầu cảng đúng không? Chú anh hiểu hay là sao? Chú anh hiểu. Xuống là thấy liền, chỗ kéo cá ngay chỗ cảng liền. Rồi trái nhìn ngã ba nhìn từ cạnh tàu là thấy. Ngay cái ngã ba khu tôi bay đó. Ok. Cái chỗ đấy là dốc hoàng hôn đó đó. Thì nó xuống là hoàng hôn đó. Dốc hoàng hôn. Kiểu thích á thì cứ đu theo anh quản gia thôi. Ví dụ là tại vì bản thân ảnh cũng thích đi câu cá. Đúng hay mỗi ngày ảnh đều đi câu cá, Đi đánh bắt cá rồi đó. Là sao vậy, có đeo đang chạy không? Được sao, ai chạy? Đang chạy cũng được á, để đen đi. Heo quay cho. Heo quay hả? Đẹp nhỉ? Xinh ha. Buổi chiều đầu tiên ở Hòn Sơn, tụi mình nghe tin anh quản gia đang đi kéo cá ở ngoài cầu cảng. Thế tụi mình cũng tò mò đi ra coi thử là đi kéo cá là làm sao. Ngày đầu tiên thì là được trải nghiệm kéo lưới. Ê, cầm giùm điện thoại, tao xuống tao chơi. Phải vòng qua đây đi xuống đúng không anh? Vòng qua đây đi xuống đúng không? Đây hả? Dạ. Đi kéo cá là đi kéo gì đó. Cái lưới ổng văng sẵn rồi, xong kia ổng bắt cá. Tôi không xuống đâu, tôi ngồi đây thôi. Ngồi đây ngắm mọi người làm, nó cũng là một cái thú vui á. Thấy cuộc sống rất là sinh động. Mọi người đánh một cái vòng lưới mới để đánh con cá mới, xong có hồi nãy có mấy con cá nó thoát vòng rồi nó bơi nó nhảy băng lên. Ôi quá trời luôn, trời ơi cá kìa. Không phải là ngư dân cho nên là tụi mình khá là nhát cá. Sau khi bắt được vài con cá thì một người đã bỏ cuộc trước. Nhìn ngon nhỉ? Ngon, mé nhiều. Cả hai ly đều ngon. Mời lên chuyển khoản. Đây, lên ready. Không cần cái túi đâu bạn à.
Mình cầm mình uống luôn. Để cầm uống luôn đợi. Rồi cho cái Ừ. Chú cha đẹp lắm nè. ngồi ngay ánh mặt trời. Để cho có dương khí. Muốn có dương khí không? Để lát nữa đen cho một miếng. Vậy hả? Cho bằng cách nào? Hả? Cho bằng cách nào? Cho bằng cách mà người ta hay cho vậy đó. Là làm gì ôm đúng không? Hả? Ôm đúng không? Mà cái con cá lạ mà đẹp đẹp á, thằng Long nó cũng không có dám làm, nó phải đưa bác Trình ra. Hồi nãy chị Sợ. hồi nãy chị nói với đen á là đáng lẽ ra tôi phải lì lợm hơn tôi ở dưới đó cái tôi lén mỗi lần tôi gỡ con nào lại cứ Không mà kiểu nó cũng gọi là nó đuối á, nó quẩy ra, nó đuối ra. Mấy con mà mạnh thì tôi cũng thả. Mấy con nào mà nhắm là không thả. Mấy con mà xong tự bắt cá lên chiên giòn. mà không vậy nè, khúc đó làm đó là không, lúc đó là tao chạy lại tao nói là ê mình phải gỡ nó ra thiệt đó hả? Không mấy giờ tôi gỡ ra rồi tôi thả nó đi được không? Cái thằng này không má. Cái nó nói với tao là nhưng mà mày gỡ đi thế nào nó cũng đứt đầu à, nó không sống được đâu. Cái thấy vô vọng quá rồi hiểu không? Ví dụ như trường hợp mà gỡ mà thả đi thì tao sẽ ráng ở dưới, tôi lén tôi thả nó đi. Nhưng mà không được, vô vọng quá rồi, tao không thể được nữa rồi thả liền. Nhưng đi đến đâu rồi? Không, cũng có mấy con sống được á. Không, có nhiều con cũng sống được. Bài hát là chạy sang cá. À, vì gã săn cá. Chẳng thể nào thoát ra. Xong cái lần Mà bác Định cứ bắt đầu nó đi, trời cuối cùng cũng về cắt đầu nó thôi mà. xong cái ăn đồ đâu. Đang định càng kẹo. Ngày hôm sau thì không từ trải nghiệm kéo lưới, nhưng mà anh Hiểu thì đi câu về xong cũng được ăn kèm cá chiên của anh Hiểu câu. Ở đây hoành lắm. Bọn cá này nó sẽ là tuy rằng khác giống nhưng chung một đĩa. Chung một bàn. Chung một bàn. Sợ lạc bầy à? Đẹp ha. Xinh quá. Hiện tụi mình đang đi leo núi Ma Thiên Lãnh. Tụi mình đang ở núi Ma Thiên Lãnh. Thì cái núi này nó nằm sát sườn bên cái homestay luôn. Thì từ homestay tụi mình có thể đi thẳng lên được. Mặc dù tụi mình đi biển đảo, nhưng mà cái trải nghiệm đầu tiên của tụi mình khi đến Hòn Sơn lại là đi leo núi. Cái lý do thật sự rất đơn giản, đó là vì cái homestay tụi mình vốn dĩ đã nằm ở lưng chừng núi rồi. Đi thế đó. Thì cứ đi theo cái đường thôi. Có cái đường này nó có bạc chỉ dẫn đến hết. Ủa đi đường này được á, anh đi đường này lên. Đi đường này đi. Ở Hòn Sơn thì đây là ngọn núi cao nhất, với độ cao khoảng 400 m so với mặt nước biển. Tuy nhiên cái chặng đường núi mà tụi mình phải leo nó dài khoảng 2 cây số. Thì nghe nói là cái đoạn đường núi này nó dài 2 cây số. Và bây giờ tụi mình đã đi được 100 m rồi. Cái đợt tụi mình đi là cuối tháng Chạp, chuẩn bị bước sang năm mới. Và như đó là cái mùa giao phối của một cái loài côn trùng có màu đỏ rất là lạ mắt. Phong cảnh xuân tình, tới côn trùng còn có người yêu. Tích mẹ. Đâu? Lúc tụi mình đi đường rừng á, có rất là nhiều những con này luôn. Con mẹ, con và những cặp đôi khác đang trong tư thế này nữa. Và có rất là nhiều con bị xe cán hoặc là bị ai đó giẫm đạp lên. Bò đường chết rất nhiều, đi cẩn thận đào chúng nó nha. Chứ còn cây nào. Cái đường núi không có khó leo cho lắm.
Và để tiết kiệm sức lực, mọi người có thể kiếm một cái cây gậy như thế này để mượn thêm trợ lực cho bàn tay. Đỡ mệt. Ê mà thiệt, cháu thêm cái gậy đỡ mệt thiệt luôn á. Đúng rồi, nó có lực tay vô. Ngay cả đi lên rừng này kia thì mình chỉ cần những cái đôi dép mòn của mình thôi mình cũng đi được. Cũng lết Cũng lết được chứ không nhất thiết là phải là đồ cái cung đường nó cũng không có quá là gọi là khó khăn. Không phải chuyên nghiệp gì, thật ra đoạn nó cũng ngắn thôi. Mà mùa đảo ngoài này cũng khô, không có quá là ẩm thấp, không có trơn trượt nên là đi giày đi dép bình thường thôi cũng leo được nữa. Rồi, ok. Thì trên đường tụi mình đi có một cái chùa tên là chùa Phật Lộ Thiên. Mọi người cứ đi ngang có thể vào viếng chùa và đi tiếp. Đi. Ê cái nấm kìa. Đâu? Ăn đi. Hãy lên nướng cái gà ăn. Theo lời giới thiệu của anh Hiểu thì cái đường lên núi nó có 2 quán gà đồi và tụi mình có thể dừng chân một trong 2 quán để ăn trưa. Quán gà số 3 Thành với lại quán cho Toàn đi. Quán nào được? Anh thì anh hay ăn không quán nào được. Vì các bạn nói lên các bạn cảm nhận quán nào đẹp thì vào thôi. Rồi vì anh nói nó là mất hay đi. Sau khoảng 15 phút leo đường núi thì tụi mình gặp cái quán đầu tiên. Wow. Ủa tới rồi hả? Tìm gà đồi hả? Quán khá đông khách. Về mặt cạnh tranh, mình nghĩ là quán đầu tiên sẽ có rất nhiều lợi thế trong cái cung đường núi này. Tuy nhiên vì bản tính vẫn còn tò mò, tụi mình quyết định đi tiếp để khám phá quán thứ 2. Và tụi mình sẽ ra quyết định cuối cùng sau khi tận mắt nhìn thấy cả 2 quán. Cái quán thứ 2 nằm trên đồi, nó tên là quán gà số 3 anh Thành. Khi tụi mình tới thì cái quán không có đông bằng quán ở dưới. Nhưng mà không biết tại sao tụi mình lại có cảm tình với cái khu vườn của quán. Thế nên thay vì đi lướt qua như quán trước thì tụi mình dừng lại một lúc để mà chụp hình, quay phim. Sai rồi, phải nói ở Sài Gòn. Có đặt quán nào ăn chưa chú? Dạ chưa đặt. Dạ chưa đặt à. Chú đang tham khảo. Dạ. Ê hồ lô kìa, hình hồ lô luôn mọi người. Hồ lô biến kìa. Là sen đá. Không, cái này là hoa 10 giờ á. 20 giờ. Mà giờ mấy giờ rồi? Giờ đúng 10 giờ luôn nè. Mở lên coi thử em 10 giờ. À vậy hả, tên chùa hả? Thôi nói cho em ăn gà. Cái này như là mình tặng. Ăn thoải mái. Hơi quận về thì mình mới tính tiền. Dạ. Không thì lát nữa em bây giờ em ăn nhiêu đây thôi à. Xong em đến đi lên đó em chơi. Dạ. No rồi lát nó ăn nó có ngon. Cảm ơn chị. Biết tụi mình đi leo núi, chủ quán mời tụi mình ăn một tô cháo miễn phí để có sức leo núi. Được Chị mời với chén cháo. Người ăn miếng cháo. Cái này như là mình tặng. Ăn thoải mái. Vốn dĩ hôm qua tụi mình mất ngủ, ăn sáng thì ít, lại vừa mới leo núi một chặng nữa, cho nên là đứa nào cũng rất là mệt. Thành ra cái tô cháo này giống như là một cái cứu cánh đối với cả nhóm tụi mình. Cháo ngon. Quá đói ăn cái này vô đúng nó nghiện luôn. Cháo ngọt ha. Cái cách mời cháo này có thể là vì bản tính của họ là xởi lởi, hoặc là đây là cách bán hàng của họ. Nhưng mà tụi mình bị thuyết phục bởi cái sự dễ thương, cho nên là tụi mình quyết định order ở đây. Tụi mình sẽ order trước để họ chuẩn bị, sau đó tiếp tục hành trình leo núi. Gần. Được đi lên rừng, đi len lỏi vô rừng xong rồi cây nó sát rạc đến kế bên mình vậy nè. Cái điểm đến cuối cùng của cái chặng đường này nó là một cái địa danh có tên là Sân Tiên. Đi leo núi là không ngừng bỏ cuộc.
Tao vẫn là học sinh giỏi hóa nhất lớp thôi. Ủa sao vậy? Tao vẫn là học sinh điểm cao hóa nhất lớp. Cái đoạn đường đi á, mình khá là tập trung đi cho nên mình không có quay nhiều. Thế nên vẫn có cảm giác là nó nhanh. Nhưng mà trên thực tế á, thì nó cũng không quá nhanh đâu. Dựa vào thông tin trên file video á, thì từ quán gà cho đến cái điểm cuối tụi mình đi khoảng 50 phút. Hiện tụi mình đã tới Sơn Tiên, trên đỉnh Mai Thiên Lãnh. Cảm giác bây giờ là gì? Siêu đói bụng. Hả? Cái gì? Wow. Wow hả? Từ đói bụng. Đó là đói. Đói là đói. Sơn Tiên, điểm cuối của hành trình leo núi Mai Thiên Lãnh, là một dốc đá mà bạn có thể nhìn ngắm hòn đảo từ trên cao. Một nơi khiến bạn phải thốt lên khi bạn lần đầu nhìn thấy nó. Một bên là núi, rừng, một bên là biển. Rất là đẹp. Mấy cái kia là bè đúng không? Còn đây là bạn lên. Đây là bè. Đây là bạn. Quá leo quá à. Khúc này dưới đây là nó không có một cái gì để níu lại luôn. Bây giờ bạn lọt xuống đó là coi như là Xấu. mình đi đây là phải tuyệt đối cẩn thận, là phải mang giày này, cái dép mình thấy không đạt rồi nè. Không đạt chuẩn không được đi. Âm điểm. Mình chỉ cần những cái đôi dép mòn của mình thôi mình cũng đi được. Âm điểm. May là đang là mùa khô á, cho nên là nó không có trơn trượt, chứ mà cái mùa mưa mà đi này là tuyệt đối rất nguy hiểm nhé. Cái đó có cho đi không? Mùa mưa cho đi không? Đi bình thường, mùa mưa khách đi nhiều lắm. Khách mùa hè đâu mà. Chỉ là mưa đang mưa thì không đi được thôi, chứ còn mưa tạnh khoảng 30 phút là nước đất hút hết. Đất cát không dính dép luôn. Mưa nhỏ mưa râm. Không dính dép. Đất ở đang không dính dép. Chỉ đạo nghệ thuật rồi nữa. Có tâm quá. Bỏ lại những chiếc bè. Nhóm bạn tụi mình ra về sau khi chụp ảnh quay phim đã đời. Lúc này là cực kỳ đói bụng luôn rồi. Tại vì cái chén cháo hồi nãy không thấm vào đâu cả. Trên đường về tụi mình ghé một cái hang, trong đó có một bức tượng Phật. Mấy đứa bạn mình muốn vào đó để viếng tượng. Nói chung đường đúng chỗ vẫn là một cái gì đó tạo sự sảng khoái. Đã quá. Chó này. Ủa hai đó tao bị gì rồi? Ơi. Tụi mình quay lại quán gà đồi và chờ đâu khoảng 10 phút là có đồ ăn. Giờ ăn cháo hả? Cảm ơn em. Ok bé. Những bữa ăn mà mình ăn sau khi mình rất là đói á, thì nó luôn có một cái cảm giác rất là khác. Còn nóng quá. Ăn gà thì gà cũng ngon, lý do là bởi vì cái món gà khi mà mình ăn thì mình lựa chọn được cái món có khẩu vị và có cách có thể điều chỉnh nêm được, ví dụ như gà nướng thì chỉnh được, hoặc là gà hấp thì cũng chỉnh được. Đây là quán gà mà tụi mình đã ăn trong suốt những ngày tụi mình ở Hòn Sơn. Và tình cờ, cái đây cũng là quán mà anh Hiểu, quản gia của homestay hay ăn.
Quán gà số 3 Thành với lại quán cho Toàn đi. Quán nào được? Anh thì anh hay ăn. Ban đầu anh định trả lời quán anh hay ăn, sau đó anh ngập ngừng khoảng chừng nửa giây, rồi nói tiếp. Một quán nào cũng được. Vì các bạn lên các bạn cảm nhận quán nào đẹp thì vào thôi. Rồi vì anh nói nó là mất hay đi. Anh Hiểu muốn tụi mình tự trải nghiệm, tự chọn quán mà tụi mình thích. Và cuối cùng thì cái quán gà số 3 anh Thành này chính là cái quán mà vợ chồng anh Hiểu hay ăn. Ngon không? Ngon không? Ngon cho anh cái follow nha. Ok. Anh Thành. Rồi, con gà Thành. Ngon quá. Ủa mà tại sao lại là quán số 3 vậy? Có tại vì hồi đó quán mình quán đầu tiên. Sau này cái mình ở xa hơn mấy người kia. Cái nó ra. Theo câu chuyện của chủ quán kể lại, thì quán gà anh Thành này là quán đầu tiên. Sau đó có 2 quán mở thêm ở phía dưới, cho nên anh đặt tên là quán số 3. Ý chỉ là quán thứ 3 từ trên núi đi lên. Sau này có một quán kinh doanh không được nên họ ở đóng, thành ra chỉ còn lại 2 quán. Theo lời kể của anh thì ngày trước quán rất là đông, bởi vì quán anh là quán đầu tiên. Nhưng kể từ khi có một cái kênh TikTok nói rằng quán phía dưới là quán gốc, thì quán anh từ từ không còn khách nhiều nữa. Hòn Sơn Xanh là chắc là một cái bay hay là Hòn Sơn? Hòn Sơn Xanh ấy hả? Nãy thành Hòn Sơn Xanh. Em tưởng là Hòn San San. Hòn San San không liên quan. Hòn Sơn Xanh. Mình thì mình nghe kể vậy thôi, chứ mình không có tin hoàn toàn vào một câu chuyện nào cả. Chắc hẳn đằng sau vẫn còn những cái dây mơ rễ má mà mình không hề hay biết. Và mình nói hết những điều này chỉ để ai đi núi Mai Thiên Lãnh thì biết rằng ở đây có 2 quán gà đồi. Và mình sẽ trích lại lời khuyên của anh Hiểu, quản gia homestay. Một quán nào cũng được. Vì các bạn lên các bạn cảm nhận quán nào đẹp thì vào thôi. Rồi vì anh nói nó là mất hay đi. Không có lúc trời quên nhiệm vụ. Hả? Giả sử mà mai mình vẫn muốn ăn gà đồi thì mình gọi điện cho người ta chở lên. Mình book ta kêu ta chở xuống. Mình quán ăn có dịch vụ chở mà. Vậy hả? Ủa chứ không kêu người ta xếp xuống đó mình ăn dưới đó luôn cũng được vậy. Anh nghĩ là mình đi bộ xuống được mà, đi bộ đi. Một cái lưu ý nữa là 2 quán này đều có dịch vụ đưa lên tận núi hoặc là giao đến tận nơi. Nên bạn nào muốn ăn gà đồi mà lại ngại leo núi thì có thể dùng một trong 2 dịch vụ này. Nhưng mà theo mình thấy, mua về thì độ ngon chỉ còn 1/3 so với ăn tận nơi. Vả lại cái trải nghiệm leo núi lên tận quán nó có phần rất lớn trong việc khiến mình cảm thấy bữa ăn ngon hơn. Kacha, thôi, hãy đi theo mình. Mình là dân bản địa ở đây, mình biết hết. Bản địa hả? Xin giới thiệu, đây là đảo của dân ngự. Sợ quá. Cứ bình tĩnh. Tao sợ mày đó. Ôi đẹp quá. Đẹp chưa? Dù là đi du lịch biển đảo, nhưng mà đến ngày thứ 3 ở Hòn Sơn thì tụi mình mới bắt đầu ra khơi. Chị Nhung chủ home á thì chị bảo là đi mùa này đẹp lắm. Thế là mình phải đi thôi, chứ biết làm sao bây giờ. Mặc dù được quảng cáo là mùa này rất là đẹp, nhưng mà cái hôm tụi mình đến á, thì thời tiết ở Hòn Sơn rất là âm u. Sang ngày thứ 2 thì cái diễn biến thời tiết nó càng chuyển biến tệ hơn. Hôm nay sóng hơi dữ dội hơn hôm qua đó. Rồi thấy không nên đi cái san hô nữa nè. Hôm nay hôm qua mưa, tối qua mưa. Buổi xem thời tiết nó ok thì ngày mai mình đi. Như này là đi là hơi căng ạ. Thế rồi chi gì chắc ngày mai cũng đọc tiếp rồi. Mấy năm gần đây á, thì thời tiết diễn biến có phần hơi khó lường. Ngay cả những người dân trên đảo, họ cũng không ngờ rằng là cái mùa này trong năm thời tiết lại có những ngày mưa và biển động. Nhưng mà rất là may cho tụi mình là đến ngày thứ 3 thì thời tiết lại diễn biến một cách rất là khác. Tụi mình thức dậy và thấy ánh nắng đang chiếu rực rỡ từ phía đông. Và rất là may là ở ngày thứ 3 thì từ sáng sớm là trời đã hửng nắng lên. Và như một câu nói viral trên mạng, cái thời tiết này mà không đi biển thì đúng là có lỗi với thiên nhiên.
kêu là mọi người nhớ móc nón vô cốp. Để ra biển bị mất. Ôi, Nguyên liền. Nên là mình đã trải nghiệm một ngày thứ ba rất là tuyệt vời. Nước biển này không có nhiều muối nha. Hả? Đúng rồi. Nước biển không nè, chạm chân biết liền, không có rít như là nước, không có đặc rít như nước miền Trung, như nước ở Phú Quý. Nhưng mà thật ra là đúng rồi, hôm qua giờ mình ra biển đâu thấy bị bám muối người đâu. Còn ở Phú Quý thì thôi luôn á. Kiểu ở đây mọi người chưa có khai thác. Đá thì khó tắm á. Thôi đi lên, đi ra bãi tắm. Đi. Ôi như là đang đi vào phim King Kong ấy. Đẹp quá. Tiếp quay cứ như đã trong phim Hometown Cha Cha hay là phim Tôi cho cần đúng cái vai làng trái. Chắc đúng rồi đó. Ăn không? Thôi không ăn. Không ăn mua đá mè hả Nhiễm? Ly riêng của em đúng không? Đã chảy, ôi là chảy rồi mình không dám ăn. Sao vậy? Đấy. Tại sao? Phải để cho đá tan ra uống mới đúng ngon. Xong rồi bắt đầu phải ăn cái topping trước. Đấy, lúc mà ăn không topping thì nó tan đá cũng rất là vừa. Đấy. Luyện tính kiên nhẫn của một người không kiên nhẫn. Triết lý về đi lá mè. Đúng. Cái gì cũng có thể trở thành triết lý được. Buổi trưa, tụi mình quay về homestay, ăn uống, nghỉ ngơi để lấy sức cho những hoạt động vào buổi chiều. Chuẩn bị hành trình đi đâu đây? Mình sẽ đi lặn san hô, câu cá, chèo kayak theo dân địa phương. Ủa mình sẽ đi bằng bè đây sao anh? Không, mình đi câu cá. Bằng tàu hả? Anh tên gì hả? Anh Zalo của anh là Bảo Lộc nha. Bảo Lộc. TikTok cũng vậy luôn. TikTok là Nguyễn Bảo Lộc. Tụi mình theo chân anh Lộc đi sâu vào một cái làng chài rất là xinh. Rất là có một cái hồn làng chài. Có ha. Có cái anh Hoang Xích ở trong này. Ai? Anh Hoang Xích. Hoang Xích đâu? Tụi mình được đưa đến một cái cảng địa phương có bãi đỗ xe máy. Và thời điểm này, tụi mình sẽ bắt đầu chương trình trải nghiệm của buổi chiều ngày hôm nay. Và tụi mình đã đến địa điểm để chuẩn bị đi lên cái ghe này, xong rồi chạy ra khu để gọi là chơi, khu ngắm hoàng hôn của lộn, khu ngắm san hô. Không có gì là cần. Quá là sợ. Sợ quá. Cứ bình tĩnh. Tao sợ mày á. Đúng rồi. Gì đấy? Lần hai. Hả? Lần hai. Ai hát? Coi bên nước biển hả cô? Cô cây đó nha. Coi chừng đụng đầu ai cao đi, coi chừng đụng đầu á. Ban đầu thì tất cả hành khách sẽ được chở chung ra một cái địa điểm trung chuyển. Và thời điểm này, tụi mình sẽ phân ra theo nhóm. Mỗi nhóm sẽ đi một tàu riêng. Bye nhá. Bye chú bạn Nam nhá. Bye bye. Ok. Mọi người có gì mọi người luôn ra sao để là anh Lộc mới thi xong mới được lái thuyền. Hôm nay đặc biệt quá. Mình sẽ được là chuyến đầu tiên. chuyến đầu tiên nha. Mình ở trên bờ không, mà cả nhà mình phụ trách đón khách tại nhà trọ, dắt xuống giao cho con mình. Ở nhà có bao nhiêu anh em?
Có ba nhưng mà có mình em trai à. Nhưng mà kêu em gái hả? Thế á? Đúng rồi. Thậm chí cả chú Hiểu ở trên núi đó là cũng giao khách cho. Nhưng mà mình làm ăn á, mình cũng phải có cái thời. Những người ta làm chung với mình á, người ta không thật. Vâng. Cảm ơn, cảm ơn. Thành ra anh thua người ta, anh thua chỗ đó. Vâng. Đấy, em ở đây này. Lúc em lên phát bờ của em nói chứ là anh kia là việc hiền năng đấy mày cũng một sợt. Đó. Rồi, mình tên là Trang Quang Sích. Hôm nay thì mình rời Jeju để lên Seoul. Đây là tutorial của Giang Quang Sích về chuyện câu cá ở biển. Đây là dụng cụ câu cá gọi là ống câu. Đấy, ở trên này có dây cước và ốc câu thôi. Mình có dùng mồi câu không? Mình có dùng mồi câu. Có mồi câu nè. Rồi, và mình sẽ thả cần móc câu này xuống, rồi dùng cảm nhận của và dùng cảm nhận và kỹ năng của người dân làng chài để bắn cá. Rồi, đấy là hết kết thúc tutorial. Mình không bị sát cá đây nha. Mình ngày xưa cũng hơi bị giỏi câu cá đấy nha, nhưng mà lâu rồi không câu. Hôm nay mình sẽ trổ tài câu cá. Tối nay cho mọi người ăn một bữa cá no. Rồi, móc cái chân hả? Móc vô tay. Có lưỡi chưa? Có lưỡi câu chưa? Trời máu. Ông nào có lưỡi câu chưa? Em có lưỡi câu rồi ạ. Rồi kêu em trai cứ đưa cái bọc tôm ngoài trước giùm anh ra. Đầu tiên mình phải bóc con tôm. Đây. Bóc con tôm ra. Xong rồi móc con tôm vào đây. Móc con tôm vào đây. Hồi hay muốn xay sống rồi. Xay sống này à? Một hai xay sống thì mình lấy súp mình bơi. Lấy súp bơi luôn anh ơi. Hả? Lấy súp luôn anh ơi. Vậy là ai câu ai bơi hả? Dạ đúng rồi. Chắc là em bơi rồi đó, chém con câu. Con giục mấy cái súp với mấy cái áo phao xuống cho cha. Giật ra. Bỏ câu xuống đi. Em bỏ. Nè em trai. Không biết cò chưa? Chắc chưa đâu. Nó cắm chuyện gì đó. Ồ, đúng rồi. Cá nó nhỏ mà. Nhưng mà con thả nó không? Thì cá sấu nè. Em thả nó không? Câu này. Đâu, thả nó đi nhá. Câu chơi thôi. Sao rồi? Rồi giờ sao? Còn hỏi kêu chú với gửi cứ gửi cho. Ra thì dựng nó ra được. Cảm gì? Đây. Thả đi cho. Ở đây à? Nhá, con này bé. Dạ vâng, dạ vâng. 1, 2, 3. Ô. Giờ đại dương lại. Ê. Đó, Đây, to này nữa này. Kiểu là nếu mà ai chưa từng câu cá thì nghe là có trải nghiệm câu cá thì cũng thích tham gia câu thử một lần cho biết. Con có giữ không? Con nhỏ đúng không? Con nhỏ. Nhưng mà khi câu được cá rồi thì lại thấy sợ và không dám bắt con cá ra, mà chỉ muốn thả nó đi thôi. Con thả nó đi, con này bé. Rồi chú thả cho, mình không thả được đâu. Hồi sức cấp cứu nha kêu là tự gây nghiệp tự trả nghiệp luôn. Tự gây tự trả. Nó tỉnh là nó ấy bay đi. Thành ra câu được 2-3 con thôi là tụi mình chuyển luôn sang hoạt động khác, không câu cá nữa. Mọi người sẽ cái kiến này mình sẽ khi mình sử dụng mình sẽ thở ra, thở vô bằng miệng nha, là lỗ mũi là mình sẽ nín thở hoàn toàn. Kéo tay mọi người là khi mọi người lặn cái mọi người lấy lên, mọi người muốn kéo kiến là mọi người kéo lên vậy đó. Không có kéo xuống cổ nha, khi mà kéo xuống cổ nhằm khi mấy chị nữ á mang đôi bông á kéo xuống như là nhằm khi nó sẽ đi đôi bông với cái này nó bằng sắt nó sẽ bén, sẽ nguy hiểm. Thế mà cũng được trải nghiệm nhiều cái hay. Đi bắt nhum, đi ngắm lặn biển, ngắm cá bơi, ngắm san hô. Nhiều cá lắm, đẹp lắm.
Rất là tuyệt vời. Tuyệt vời. Tuyệt vời, tuyệt vời. Thì cũng được tự trải nghiệm nhâm tự bác. Tour hôm nay rất là thích. Đẹp lắm mọi người ơi. Tour này tour kia mà không có kiểu là cũng không có bị gọi là gì dịch vụ hóa dịch vụ hóa hả, Kiểu như nó vẫn là không có bị thương mại, không có bị quá là thương mại. Nhờ Linh quay cho cảnh nằm. Đây đang quay. Đấy thì em nằm đây đó. Là bài ta có cho nó cứ đổ luôn ha. Rồi cứ bắt vô đây. Dạ khỏi tốn cái ly. Rồi. Nước bị bả luôn. Bị bả. Từ cập nhật từ mức. Vậy là của em Nhiễm. Nhiễm nè. Không. Thi thú nhất sau khi tắm biển, mọi người biết là gì không? Đấy là uống một chai nước dừa ngọt lịm. Tao thấy Nhiễm nó quay mà không bao giờ có cái clip nào lên vậy ta. Quay thôi, còn clip lên hay không thì phải có căn. Phải có căn. Phải có căn. Căn chưa đủ nên chị đăng clip và chưa quay, chưa dựng. Bên quay cho Linh phải không? Kiều Linh phải không? Kiều Linh. Hay là 2 ly đó me luôn. Một cái dừa nữa đây, một cái dừa đắt nữa đây. Linh hỏi em là tại sao mà quay clip mà lại không có lên, không có dựng clip. Em bảo Linh là quay clip ấy mà có lên có dựng hay không thì phải có căn. Nhưng mà em chưa nói cho Linh là căn gì. Anh biết căn gì không? Căn bậc 2. Căn 18 xu. Hơi có một cái hơi tiếc, đó là tự nhiên bị cái sự cố là hai cô gái bị ốm nên là bị lủng mất cái ngày thứ hai. Ngày thứ hai trên đảo thì nhóm tụi mình có một cái tai nạn nho nhỏ. Đó là 2 bạn nữ bị ngộ độc thực phẩm. Thật ra mọi kế hoạch đều phải tạm dừng để 2 bạn có thời gian nghỉ ngơi và hồi sức. Này đi nghỉ dưỡng quá nè. Ở trên ten hả? Ừ. Đây, sauna. Đây, xông hơi hả? Nằm liệt một ngày chứ có gì đâu. Ăn cháo trắng không nuốt được cái gì cả. Mặc dù trước mắt là những món mà rất thích. Đúng rồi, rất như ngon. đậu rồng, cá chiên, nhưng không thể nuốt nổi. Canh bò nấu tôm. Đúng, nhưng không thể ăn được. Mình muốn nói là nên nghỉ liền. Đưa anh đến hiểu Nên nghỉ hả? Mình nghỉ đi. Cho nên nghỉ ngơi đi. Tới em trả anh cho. Nghỉ ngơi đi. Vậy cứ để cháu là các bạn ăn lúc nào ăn nhá. Đấy tội nghiệp quá. Lâu lâu lên coi em nó có sốt hay không. Hồi nãy lên rờ qua thì thấy không có sốt. Nhưng mà kiểu nó ngủ kiểu ly bì kiểu Không, nhiều khi ngủ cũng tốt. Ngủ cũng không tốt, tại vì nó bị ngộ độc. Ngộ độc thì ngủ nó sẽ đỡ hơn. Cái lý do gây ra vụ ngộ độc theo tụi mình đó là vì một cái bữa ăn mà tụi mình đã ăn vào tối ngày đầu tiên ở trên đảo. Mình xin phép được giấu tên cái nhà hàng này, tại vì theo tụi mình thì cái cách mà tụi mình chọn món mới là cái nguyên nhân chính gây ra vụ tai nạn. Còn cái nhà hàng hay là địa điểm nó chỉ là yếu tố phụ thôi. Xong rồi, đáng nhớ nhất vẫn là các bạn nghèo, các bạn ốc bill. Theo thói quen á, mỗi lần đi ăn nhà hàng hải sản, tụi mình sẽ kêu những món đặc sản ở đấy, và bên cạnh đó sẽ kêu thêm những món mà tụi mình quen thuộc. Và ở đây là món nghêu và ốc bươu. Thành thật mà nói thì ngay cái lúc ăn tại chỗ mình đã thấy món này có vấn đề. Tuy nhiên thì mình cũng không có chắc chắn 100% vấn đề là gì. Và mọi người lại không cảm thấy cái vấn đề mà mình nói, cho nên là mọi người vẫn ăn. Và không may, 2 bạn nữ là người ăn món này nhiều nhất. Tối hôm đó về homestay thì anh Hiểu quản gia có hỏi là tụi mình đi ăn cái gì. Thì tụi mình có kể cho anh Hiểu nghe. Thì anh nói là
Tại sao lại ăn nghêu và ốc bươu? Tại vì trên đảo không có hai con này. 100% là nhập từ đất liền. Và nếu mà tụi mình không may ăn trúng cái nhà hàng nào mà họ bán không chạy, thì rất có thể đó là một cái lô hàng đã được đông lạnh từ rất là lâu. Không, một cái lời khuyên là nên ăn cái gì mà ngoài đảo có, đừng ăn cái gì ngoài đảo không có. Kiểu ý là Nếu các mà- bạn đi chợ ở trong quán thì thấy những cái con nào mà sụt mà nó còn sống, nó còn bơi lội thì các bạn hẳn mua ăn luôn, chứ đừng coi đọc menu và mua. Đó là lời Cái khuyên món chân mà thành. mình hay ăn trong đất liền á, thì ra đảo Chưa chắc là người Nga. đó là một challenge. Trong mỗi chuyến đi nó sẽ có những cái challenge khác nhau mọi người. Thì đôi khi đây là đúng, đây là hai cô gái challenge nhất chuyến đi này luôn. đúng, cái challenge nó sẽ tới vào lúc mình không ngờ nhất, và nó để lại những dấu ấn trên lưng mình. In đậm hàng sâu khắc ghi trên cơ thể. Ví dụ như người ta bị cuối chuyến á, thì còn có những tấm ảnh với cái lưng trần tuyệt đẹp, còn bị ngay Giữa thì mình có dấu ấn đó thôi, chứ chỉ có kỷ niệm. Hôm bữa hôm qua mới kể chứ là cái thằng PT á, đừng có dắt thôi. Của em nhưng mà dắt thôi, xong thì bao lâu nó hết cái dắt bành thì được không được chị mặc đồ ở vai không có. Số rồi không tránh được. Số phải dát là phải dát. nuốt cháo trắng rồi cũng thấy đau khổ nữa. Thì đó, thì we are what we eat thôi mọi người. Cho nên là cẩn thận một chút. Không, một cái lời khuyên là nên ăn cái gì mà ngoài đảo có, đừng ăn cái gì ngoài đảo không có. Mà để cho mình nghỉ ngơi hoàn toàn luôn. Bài học rút ra là gì? Bài học rút ra là gì? Muốn cho người ta nhớ mình lâu, mình phải làm đau người ta, mình phải làm đau người ta. Kho content nội bộ. Đúng rồi, chiếu tướng là phải kêu là chiếu mà. Đó là checkmate. Hồi xưa á, trường tôi có tổ chức một cái gọi là một cái trường tiểu học ấy, tổ chức một cái hội cờ vua để tuyển ra gọi là kỳ thủ ok nhất để đánh giải tỉnh. Thì hồi xưa mình biết đánh, mình cũng biết đánh, ý là mình đánh biết đánh sơ sơ thôi, cái mình cũng đăng ký thôi. Thì má không biết làm sao, ý là đi cái gì á, đi cái gì lên gì nè, nó lên con kiểu như nó thí gì cho mình, nó đi con hậu ở đây nè, nó đi sao đi hậu đây nè nhím, nó lên cờ thế cờ giống như nè, xong rồi anh không biết, anh cứ đi gì thôi cái này ăn luôn, xong rồi thua luôn. Mà có hai ba nước gì xong cái bà cô đăng ký cho anh ấy, bà cô sao ra nhanh vậy con, lúc nào con cũng ra nhanh hết á. Thật ra ngày thứ hai đó, mặc dù là không đi đâu chơi, chỉ ở nhà thôi, nhưng mà bản thân mình thì do trạng thái khỏe cho nên là ở nhà thì vẫn rất happy, nhưng mà hơi tội cho hai cô gái chút xíu. Thật ra thì trong cái mắt em thì là thôi tới đâu thì tới đó. Thì đó là một cái dịp để cho mình detox hết chất độc ra ngoài và mình nghỉ ngơi luôn, kiểu là nguyên một ngày ở home chỉ có ngủ và ngủ thôi, không có gì hết. có kỳ vậy thấy không bảo vệ con tượng, anh đang con tượng thì sao? Tốt ăn chéo. Tốt chỉ để ăn chéo ấy hả? Đúng rồi. Không biết là tốt đi như nào luôn. Thật ra như mình đã kể ở khúc trước á, thì cái ngày 2 trời rất là âm u và biển rất là độc, cho nên là nếu mà hai bạn nữ có khỏe chăng nữa, tụi mình cũng không có đi đâu được nhiều. Cho nên tụi mình cảm nhận là trong cái sự xui rủi, nó cũng có một cái sự sắp xếp nào đó nhất định. Qua hết những ngày âm u thì là đến cái ngày mới tươi sáng hơn.
Bụng heo còn có vấn đề gì không? Đói không? Đói thôi hả? Hôm qua uống cái thuốc kia là nó đỡ rồi. Chỉ có điều là ngủ không được, nhưng mà không biết sao ngủ được cũng không mệt luôn. Vậy hả? Không mệt đi chơi, đúng rồi đó. Và rất là may là ở ngày thứ ba thì hai cổ khỏe hơn, xong rồi từ sáng sớm á là trời đã hửng nắng lên, nên là mình đã trải nghiệm một ngày thứ ba rất là tuyệt vời. Từ đầu ngày tới cuối ngày luôn, từ ánh sáng đầu ngày cho tới ánh sáng của những vì sao cuối ngày. Muốn hỏi làm gì thì đồ họ làm đủ màu đẹp nha. À đúng rồi. Đẹp gì trời. Nhìn như hoa đăng ấy nha. Rồi đang móc ra chiên trứng. Mà có một xíu rồi chiên trứng gì? Bé à? Ghét hay chiên trứng gì đâu. Mấy con nhum này chính là chiến lợi phẩm của cái tour chiều. Bạn bắt được cái gì thì họ sẽ gửi đến tận khách sạn cho bạn. Đúng như là một giấm luôn á. Cái miếng này là cái gì? Cá nhồng. Cá nhồng. Hay cá đù. Cá đù. Hình như cá này hồi xưa nhỏ hay ăn lắm nè. Cá nhồng. Em ăn cái này cũng ngon. Cá đó ngon. Buổi tối ngày thứ ba ở Hòn Sơn thì ngoài những cái món cá mà anh Hiểu câu thì tụi mình có mua thêm một cái phần gỏi cá trích. Cái này là tươi mỗi ngày. Tươi xanh tươi rất. Nhìn tươi xanh thật. Này là phần nhiêu tiền đây? 200. Ai đi hái? Ai bắt? Anh bắt thì Chú đi bắt luôn một vòng luôn. Tụi đưa cho mẹ đi. thấy ai vậy? Lần đầu mình ăn gỏi cá trích ở Phú Quốc. Phú Quốc, đúng rồi đấy. Rất là thích. Bây giờ ăn thử xem. Nhưng mà thường nó ít cá lắm. Nó biết gọi cái chích là có dừa. Rồi ở trên Phú Quốc có gì? Ở miền Tây làm có dừa. Linh và Heo thì bụng cũng đã khỏe hơn rồi, cho nên là hai bạn cũng đang được những cái món cá tươi ngon của bữa tối ngày hôm nay. Làm chuyến nha. Thiệt không? Chuyến. Ở trong rừng này có động vật hoang dã không? Như kiểu chó khỉ. Con khỉ ạ. Thế thì ý là nếu em phải có con gì khác để thiên địch của con khỉ, chứ không có khỉ đẻ trước là cũng không. Con người. Ok. Quá mày trút không á. Chả có con gì khác nữa. Không, mà đúng là đi vô rừng nó cũng không nghe tiếng chim hót nhiều như ở hôm nào đâu. Buổi sáng á, chim hót nhiều lắm. Có như thế. Sau bữa cơm tối thì tụi mình đi ra ngoài ngắm sao. Và tụi mình phát hiện ra rằng là từ homestay có thể ngắm được một cái view biển rất là đẹp. Những chiếc tàu đi câu đêm với những ánh đèn nhiều màu sắc tạo nên một khung cảnh giống như là một cái màn trình diễn hoa đăng trên biển. Cộng với một cái nền trời trong vắt và có thể ngắm được rất là nhiều sao. Và đây cũng là buổi tối cuối cùng của chuyến đi. Trưa ngày mai, tụi mình sẽ lên tàu để rời đảo. Kế hoạch hôm nay sẽ không có gì đặc biệt nữa cả. Tụi mình sẽ đi xuống thành phố để ăn sáng uống cà phê. Sau đó thì quay về để mà chuẩn bị hành lý. Aha. Ok. Cả thằng Chu chuyến đi không có chủ đề gì hết. Cứ thấy chuyến đi này có gì nhớ tới gì cứ nói. Nói đi heo chị Trang Điện. Và cũng bởi vì có nhiều thời gian cho nên là mình đã tranh thủ phỏng vấn mọi người một chút về chuyến đi để có thêm nhiều góc nhìn cho cái vlog kỳ này.
happy. Thứ nhất là Hòn Sơn rất là đẹp, phong nhiêu trù phú, thân thiện, hòa bình, dễ chịu. Dân đảo rất là dễ thương và thiên nhiên cũng rất là dễ chịu với người ở đây. Thì đó, em khá thích ở đây là tại vì là nó vẫn mọc mà nó phát triển đủ. Ngon không? Mình người hiện đại bây giờ ra thì nhiều khi thiếu thốn quá thì mình cũng sẽ khó chịu. Mà ở đây người ta phát triển một cách rất là vừa vặn, nhưng mà vẫn chưa bị du lịch hóa quá nhiều. Mà chắc là trong một thời gian ngắn nữa thì có thể, tại khi mà mình chạy xe vòng thì đúng rồi, đang bắt đầu xây cà phê và khách sạn khá nhiều. Chắc là 1-2 năm nữa mà quay lại là đã rất là khác rồi. May mắn là mình đến đúng cái thời điểm mà nó phát triển vừa đủ thôi. Làng chài xinh. Nhiều cá. Câu cá rất dễ. Mình thấy là thiên nhiên rất là xởi lởi. Được trải nghiệm đủ luôn á. Núi, biển, rồi biển bình minh, hoàng hôn, ban đêm. Đi ra không bị say nhiều. Thôi nói chung là em cảm thấy là em rất là may mắn và sự chọn đúng đắn để đi chuyến đi này và trải nghiệm nhiều cung bậc khác nhau của cuộc sống và học được nhiều bài học cuộc sống. Các bạn ăn Tết vui vẻ nhá. Dạ. Gửi lời hỏi thăm đến gia đình luôn nhá. Dạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. 4 ngày 4 đêm ở Hòn Sơn có lẽ là chưa đủ để mình có thể cảm nhận rõ ràng về vùng đất này. Nhưng mà có lẽ là nó cũng rất là vừa vặn để lại cho mỗi chúng mình một cảm giác nhớ nhung. Cũng hơi tiếc, cũng muốn ở lại thêm mà thôi ở vậy thôi cho nó thèm để mốt mình còn nhớ mình quay lại. Mình thích Hòn Sơn nên là mình sẽ quay lại. Để hỏi mua đất ở đây coi. Thôi, đi thôi. Cho em trả góp. Ta mua cỡ 100 mét vuông thôi được rồi. Cái nhà xinh nhỏ nhỏ thôi. Thật ra đất nông nghiệp chắc cũng rẻ à. Mình mua đất xây nhà mình mua khoảng đâu 100 mét vuông thôi. Còn đất nông nghiệp chủ yếu để mình trồng rau rồi để mình sống. Là ok rồi. Rồi sao mình mở farmstay, rồi mình thuê người vận hành luôn, cái mình đi rẻo khác mình sống đi. Vậy là mình kêu là mình định cư ở đây được rồi, rất là cưng. Wow. Định cư là định ở thôi á. Chứ không phải là đi không xây nhiều cá dễ câu, nhà đẹp, làng chài xinh. Thế đúng không? Gà ngon. Dạ. Ví dụ mà làm freelance đó thì lên đây mạng biết là chạy cũng được. Nói chung ở đây ok, cái gì để chơi. Chơi à? Đồ ăn chưa ngon. Đồ ăn chưa ngon. Đồ ăn còn ngọt quá. Ngọt. Ít ớn. Ít món. Nên thì ra là bữa giờ ăn ngon nhất là khi mà nấu ở nhà. Được
Vì anh hiểu cái Thương nấu cho ăn ở nhà. Nêm theo khẩu vị của hai người thì ăn thật sự là ngon nhất, hợp vị nhất. Không thì kiểu tại chuyến này về em toàn đi thành phố mà, cho nên là chuyến này kiểu được ra đảo á, thì nó thật sự là chill với em á, thật sự là đi chơi được tận hưởng. Với lại kiểu cái thời điểm mà mình đi thì mọi người cũng đang chuẩn bị Tết nữa, thì bọn em không đi chơi nhiều, cũng vắng, đúng rồi, đủ vắng để cho mình trải nghiệm và không có phải đi dành dụm.